Hãy tưởng tượng một cuộc chiến kéo dài 100 năm. 100 năm, hơn 36.000 ngày. Mỗi ngày bạn thức dậy, bạn biết rằng hôm nay bạn sẽ chiến đấu với người mà bạn từng gọi là bạn. Mỗi đêm bạn ngủ, những vết thương mới lại được tạo ra. Mỗi tháng trôi qua, bạn ngã xuống đất, đau đớn, nhưng bạn lại đứng dậy vì bạn không thể bỏ cuộc. Không phải vì bạn muốn chiến đấu, mà vì bạn phải chiến đấu. Xin chào mọi người, mình là Dylan Vũ, và hôm nay chúng ta sẽ nói về câu chuyện bi kịch nhất từng xuất hiện trong One Piece. Không phải là lần chết của một nhân vật, không phải là lần thua của anh hùng, mà là lần một người bị giam cầm bởi chính niềm tin của anh ta trong 100 năm. Hai người khổng lồ, Dory và Brogy. Nếu bạn đã đi qua Elbap Arc hoặc đọc những chương liên quan, bạn sẽ biết tên của họ. Họ là hai thủ lĩnh khổng lồ, mỗi người dẫn dắt một bộ lạc riêng biệt của Elbap. Trong quá khứ, họ là đồng minh. Họ cùng nhau chặn đứng những kẻ xâm lược. Họ cùng nhau bảo vệ vương quốc của họ. Họ là anh em. Họ là những người bạn. Cho đến khi một ngày nào đó, một cái cớ vô cùng nhỏ bé đã làm thay đổi mọi thứ. Theo những gì cốt truyện diễn ra, vào lúc nào đó cách đây 100 năm, hai người họ đã cùng nhau đi săn và hạ gục hai con vua biển khổng lồ. Cả hai con quái vật đều vô cùng to lớn và mạnh mẽ. Nhưng bi kịch bắt đầu khi một cô bé bản địa ngây ngô đưa ra câu hỏi: con vua biển của ai to hơn? Một câu hỏi nhỏ, không có gì lạ, đáng lẽ sẽ qua đi trong vài ngày như bất kỳ cuộc tranh luận nào khác. Nhưng đối với những chiến binh Elbap, đây không còn là một câu hỏi thông thường. Đây là danh dự của một chiến binh, và cả hai quyết định rằng họ không thể chấp nhận việc nhường nhịn trong chuyện này. Họ có thể chia sẻ thức ăn, chia sẻ khó khăn, nhưng họ không thể chấp nhận để danh dự chiến binh của mình bị hạ thấp. Vì trong nền văn hóa Elbap, danh dự không phải là vấn đề nhỏ, danh dự là tất cả. Vậy nên họ quyết định, họ sẽ thách đấu lẫn nhau. Họ sẽ chiến đấu trên đảo hoang cho đến khi có một người chiến thắng tuyệt đối, để thần linh Elbap phân xử xem ai mới là người khổng lồ mạnh mẽ nhất. Cho đến khi danh dự được xác định, cho đến khi sự thật được khôi phục. Nhưng đây là nơi mà bi kịch thực sự bắt đầu. Cả hai người vốn dĩ không hề có thù oán gì với nhau. Họ biết rằng đối phương là người anh em vào sinh ra tử. Họ biết rằng cuộc chiến này sẽ vô cùng khốc liệt và không có ý nghĩa gì nếu nhìn dưới góc độ của một tình bạn thông thường. Nhưng vì họ quá tôn trọng đối phương và quá tôn trọng luật lệ của quê hương, cả hai quyết định chấp nhận. Có lẽ họ nghĩ nó sẽ kéo dài vài tháng, hoặc vài năm, hoặc vài chục năm, nhưng nó không bao giờ kết thúc. Vì bất cứ khi nào tiếng còi trận đấu vang lên, họ sẽ nhớ lại thỏa thuận ban đầu. Họ sẽ nhớ lại rằng họ đã hứa chiến đấu cho đến khi có một người chiến thắng quyết định. Và họ không thể bỏ cuộc vì điều đó sẽ phạm phải danh dự. Nó sẽ được coi là nước cờ của kẻ hèn nhát. Nó sẽ được coi là không tuân thủ lời hứa. Nó sẽ là sự sỉ nhục. Vậy nên 100 năm trôi qua. 100 năm. Bạn có thể tưởng tượng điều này không? 100 năm không bao giờ thôi, không bao giờ ngừng, không bao giờ dừng lại để hỏi, tại sao? Không, bạn không thể. Bạn sẽ chết trước khi 100 năm trôi qua. Nhưng khổng lồ có thể sống lâu hơn. Elbap người khổng lồ sống hàng trăm năm. Vậy nên họ phải chịu đựng hàng trăm năm. Và trong suốt thời gian đó, điều duy nhất mà họ có là cuộc chiến với nhau. Điều duy nhất mà họ biết là tiếng cười thách thức của đối thủ. Không có lý do ngoài danh dự. Không có mục tiêu ngoài chiến thắng. Không có kết thúc ngoài cái chết. Oda đã khôi phục mối quan hệ giữa hai người này ở Elbap Arc. Và khi cuộc chiến cuối cùng kết thúc, khi một trong hai người chuẩn bị sắp thua, cảm xúc không phải là lạc quan. Nó không phải là niềm vui chiến thắng. Nó là sự thấu hiểu. Chúng tôi thấy nó rõ ràng trên mặt họ. Họ hiểu rằng 100 năm của sự sỉ nhục, của đau đớn, của sự tách biệt, của sự bị giam cầm, nó tất cả đều không cần thiết. Nó là sản phẩm của sự hiểu nhầm được thắt chặt bởi danh dự quá mức. Và tệ nhất là gì? Nó không phải là lỗi của một người. Nó là lỗi của cả hai. Vì cả hai đều có cơ hội để dừng lại. Mỗi năm, mỗi thập kỷ, mỗi thế kỷ, họ có thể nhìn nhau vào mắt và nói, đủ rồi, đây là điều ngu ngốc. Nhưng họ không bao giờ làm điều đó. Vì một khi bạn cam kết với danh dự, bạn bị mắc kẹt. Bạn không thể bỏ cuộc mà không cảm thấy như một kẻ hèn nhát.
Bạn không thể bỏ cuộc mà không sỉ nhục bản thân. Bạn không thể bỏ cuộc. Và đây là bài học thực sự của câu chuyện này. Dory và Brogy không phải là lần duy nhất trong One Piece mà Oda khám phá ý tưởng rằng danh dự có thể là một cái cạm bẫy. Nhưng họ là lần buồn nhất. Vì trong khi các nhân vật khác cuối cùng có thể bỏ qua danh dự của họ để làm điều đúng đắn, Dory và Brogy đơn giản là bị mắc kẹt. Họ được ràng buộc bởi chính lời hứa của họ. Nếu bạn xem trận đấu cuối cùng của họ, bạn sẽ không thấy hai vị chiến binh kiêu hãnh chiến đấu để quyết định ai là người mạnh nhất. Bạn sẽ thấy hai người đàn ông mệt mỏi, đau đớn, không muốn ở đây nữa, nhưng không thể rời đi. Đó là bi kịch, không phải tử thần, không phải mất mát, chỉ là bị giam cầm bởi chính bản thân bạn. Và đó là lý do tại sao Dory và Brogy không phải chỉ là hai khổng lồ từ Elbap. Họ là biểu tượng của cách mà danh dự có thể phá hủy cuộc sống. Họ là lời cảnh báo rằng đôi khi, bước lùi và nói tôi sai sẽ làm cho bạn trở thành người mạnh hơn, không yếu hơn. Nhưng họ không bao giờ học được bài học đó. Hoặc nếu họ học được, thì quá muộn rồi. 100 năm quá muộn. Bạn có bao giờ tự hỏi không, liệu có bao giờ một lần trong suốt 100 năm đó, họ đã nhìn nhau và muốn khóc không? Liệu có bao giờ vào ban đêm, khi không chiến đấu, họ có tưởng tượng về cuộc sống mà họ có thể sống không? Về bạn bè họ có thể có? Về những người anh em yêu quý mà họ có thể tiếp xúc? Oda không bao giờ nói rõ điều đó, nhưng nó được đệm dắt trong từng dòng, hết lòng của câu chuyện này. Mình là Dylan Vũ, và nếu bạn thấy câu chuyện này đau lòng như mình, hãy để lại một bình luận nói những gì bạn cảm thấy về Dory và Brogy. Hoặc bình luận về một lần bạn bị mắc kẹt bởi danh dự của chính bạn. Hoặc bình luận bất cứ điều gì, vì mình sẽ đọc mọi câu. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những câu chuyện buồn nhất của One Piece.